Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái ô vuông hoa cúc dễ thương như thế này nha các bạn. Rất là dễ móc luôn nè. Đối với cái ô vuông này thì các bạn có thể là làm túi ha, hoặc là các bạn có thể là làm áo gối rồi, cũng hết sức là xinh xắn luôn nha các bạn. Nếu mà các bạn yêu thích cái mẫu ô vuông hoa cúc nè, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha các bạn. Mẫu ô vuông này thì mình móc len sợi nào cũng được nha các bạn. Ở đây là mình sử dụng len miêu cô tông của 125g á. Cái cỡ len là khoảng 2mm á. Ở đây là mình sẽ móc cái size là 12cm nha các bạn. Và mình móc cái kim móc là 2.5mm. Nếu mà các bạn muốn tăng size hay là giảm size, các bạn có thể là móc kim to hơn hoặc là kim nhỏ hơn ha. Và tùy theo cái loại len sợi mà các bạn móc, các bạn chuẩn bị cho mình thêm kép cắt len với lại kim khâu len. Và ba cái màu này thì nó có cái mã số như sau nè các bạn. Màu vàng thì mình chọn mã số 5 ha, màu xanh thì mình móc mã số 32, màu trắng thì mình móc mã số 3 nha. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy cái phần nhụy hoa ra để chúng ta móc. Mình móc cái màu vàng này các bạn tạo một vòng tròn cho mình ha. Chúng ta sẽ đưa kim móc vào vòng tròn nè, kéo len qua, móc lên một mũi móc xích. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc vào vòng tròn này 11 mũi móc đơn cho mình nha. Mũi đầu tiên nè, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Rồi các bạn sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Kết thúc hàng móc. Móc lên một mũi móc xích, kéo và cắt len. Và ở cái phần nhụy này nè các bạn, chúng ta móc 11 mũi móc đơn với lại một cái chân móc mũi dời nữa, thì tổng cộng ở đây là có 12 chân móc ha. Chúng ta móc luôn cái chân móc mũi dời nha các bạn. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu trắng ra, chúng ta sẽ đưa kim móc vào bất kỳ cái chỗ nào cũng được hết ha. Đây, kim móc vào bất kỳ chân móc nào cũng được. Sau đó là các bạn sẽ kéo cái len màu trắng này qua nè, móc lên cho mình 15 mũi móc xích nha. Tùy theo cái chiều cao mà các bạn mong muốn với lại cái cỡ kim móc mà các bạn móc á, thì các bạn cứ móc đi rồi các bạn sẽ làm như gì cho mình nè, để các bạn ốm thử coi các bạn vừa ý với lại cái size bông này không ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Rồi sau đó là các bạn sẽ đâm kim qua cái chân móc kế bên á, đồng thời cũng nẹp cái len màu trắng này vô nè. Các bạn thực hiện cho mình một mũi dời nha. Rồi ở đây chúng ta được một cánh rồi nè các bạn. Sau đó là các bạn sẽ móc lên cho mình 15 mũi móc xích nữa. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Rồi bây giờ các bạn móc vào cái chân móc kế bên, đồng thời nẹp cái len màu trắng thừa của mình á vào đây, và chúng ta sẽ trượt mũi. Ở đây chúng ta đã có được cánh thứ hai rồi nè các bạn. Và chúng ta sẽ làm lần lượt những cái chân móc còn lại. Mỗi chân móc là chúng ta sẽ được một cánh, vì vậy là mình sẽ có 12 cánh nha. Rồi cái chỗ mà màu vàng hồi nãy chúng ta cắt len nè, bây giờ các bạn sẽ nẹp vô luôn ha. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 nè. Nẹp cái màu vàng này vô luôn nè các bạn. Đó, để lát nữa chúng ta cắt len thôi, chúng ta khỏi cần giấu nữa ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ làm những cái chân móc còn lại tương ứng với cái số cánh nha. Mình đã móc được 11 cánh rồi nè các bạn. Bây giờ cái cánh 12 của mình nè, mình sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên mà chúng ta móc nha. Đây, cánh thứ 12 của chúng ta nè. Chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, kéo ra đoạn len và các bạn sẽ cắt len nha. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra lại nè. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
Rồi như vậy là đủ ha. Chúng ta sẽ lấy len màu xanh ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ nẹp cái len màu xanh vào cái màu trắng bất kỳ ha, vào cái cánh bất kỳ. Các bạn sẽ kéo len màu xanh này qua, móc lên cho mình một mũi móc xích ha. Rồi chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn vào cái cánh đầu tiên này, rồi kéo cho nó khít lại. Bây giờ khoảng cách của các cánh thì chúng ta sẽ móc lên 6 mũi móc xích nha các bạn. 1 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ móc qua cái cánh kế bên một mũi móc đơn, lại móc 1 2 3 4 5 6, móc qua cái cánh kế tiếp một mũi móc đơn và làm lần lượt hết 12 cánh luôn nha các bạn. Một đơn lên 6 xích, một đơn. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Bây giờ còn một cái khoảng cách cuối cùng này các bạn, mình cũng móc lên 6 mũi móc xích nha. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc mũi móc đơn đầu tiên. Rồi bây giờ chúng ta đã có được những cái nhánh màu xanh như thế này để chúng ta tạo cái bốn cạnh của cái hình vuông này các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc cái góc vuông đầu tiên nha. Các bạn sẽ trượt thêm một mũi nữa vào cái dây màu xanh này. Các bạn móc lên cho mình 4 mũi móc xích. Các bạn móc quấn 2 vòng len trên kim nha. Chúng ta sẽ thực hiện 2 mũi kép đôi. Đây, 4 mũi móc xích đầu tiên tượng trưng cho một mũi kép đôi rồi nè các bạn. Và bây giờ móc thêm 2 mũi kép đôi nữa vào đây. Quấn 2 vòng len trên kim, đâm kim vào cái dây này. Các bạn kéo len qua 2 vòng. Kéo len qua 2 vòng. 2 vòng còn lại kéo hết luôn. Rồi chúng ta đã có được một mũi kép đôi đầu tiên. Mũi kép đôi thứ hai các bạn lại quấn 2 vòng len trên kim, đâm kim vào cái dây này, kéo len qua 2 vòng. 2 vòng và 2 vòng. Rồi chúng ta đã có được 3 mũi kép đôi ha. Tính luôn 4 chân móc xích đầu tiên. Các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích nè. Rồi các bạn thực hiện tiếp 3 mũi kép đôi nữa vào đây cho mình để tạo cái góc vuông nha. Kép đôi thứ nhất, kép đôi thứ hai, kép đôi thứ ba. Rồi bây giờ khoảng cách của từng cái dây màu xanh này nè là một mũi móc xích nha các bạn. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Sau đó là các bạn sẽ móc vào bên cái dây bên cạnh nè, 3 mũi móc kép. 1 2 3. Tiếp tục các bạn lại lên một mũi móc xích nha. Các bạn lại móc qua cái dây bên cạnh 3 mũi móc kép. 1 2 3. Tiếp tục chúng ta lại móc lên một mũi móc xích. Và đây, khi mà chúng ta móc được một góc vuông với 2 lần 3 kép thì chúng ta sẽ tạo thêm một góc vuông thứ hai ở chỗ cái dây thứ tư này nè các bạn. Các bạn sẽ thực hiện 3 mũi kép đôi đầu tiên. 1 2 3. Bây giờ các bạn lại lên 3 mũi móc xích và thực hiện thêm 3 mũi kép đôi nữa ở cái góc vuông này. 1 2 3. Rồi các bạn lại lên một mũi móc xích. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành được một cái cạnh đầu tiên này nè các bạn. Mỗi một cạnh chúng ta sẽ có 2 lần 3 kép nha các bạn. Nè, xen kẽ một góc vuông, 2 lần 3 kép, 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 rồi chúng ta sẽ kết hàng. Và chúng ta sẽ lên thêm một vòng nữa. Rồi bây giờ các bạn lại móc 3 kép ở cái dây kế bên. Tiếp tục lên một mũi móc xích, lại móc
3 kép vào cái dây kế tiếp. Lại lên một mũi móc xích và tạo góc vuông, rồi tới tạo 2 lần 3 kép, rồi tới góc vuông, rồi tới 2 lần 3 kép. Mình sẽ gặp lại các bạn khi mà các bạn móc tới cái điểm cuối cùng này nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn. Bây giờ các bạn móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc thứ tư các bạn. Chân móc thứ tư mà cái cụm mà 4 mũi móc xích mà chúng ta gây nên đầu tiên á. Rồi bây giờ các bạn sẽ trượt mũi cho mình vào đây nha. Tiếp tục trượt mũi cho mình vào cái chân móc thứ hai, trượt mũi cho mình vào cái chân móc thứ ba. Rồi bây giờ trượt mũi cho mình vào cái khoảng trống 3 mũi móc xích này. Rồi chúng ta lại móc tương tự như thế ha các bạn. Thay vì cái hàng đầu tiên của cái phần màu xanh này nè 2 lần 3 kép, thì cái hàng tiếp theo của chúng ta sẽ là 3 lần 3 kép nha các bạn. Rồi bây giờ các bạn lại móc lên 4 mũi móc xích, lại móc thêm 2 mũi kép đôi vào đây, 1 2. Rồi như vậy là 3 rồi ha, lên 3 xích và móc thêm 3 mũi kép đôi nữa vào đây. Rất là đơn giản đúng không các bạn? Rồi bây giờ các bạn lại móc lên một mũi móc xích và chúng ta móc vào cái khoảng giữa này nè. Đó, kế bên cái 3 mũi móc kép với lại góc vuông á, nó có cái khoảng giữa của một mũi móc xích này nè. Các bạn sẽ móc vào đây 3 kép nha. Rồi sau đó móc lên một mũi móc xích, tiếp tục móc 3 kép vào khoảng giữa của một mũi móc xích này nè. 3 kép, lại móc lên một mũi móc xích, lại móc 3 kép nữa vào đây. Rồi tới góc vuông thì các bạn cứ móc góc vuông như bình thường. Rồi các bạn nhớ là lên một mũi móc xích nè, lại móc góc vuông thứ hai ở bên này, móc 3 kép nha, 3 mũi kép đôi, lên 3 xích, lại móc 3 mũi kép đôi vào đây, 1 2 3, lại lên một xích. Rồi các bạn lại móc 3 kép, một xích, 3 kép, một xích, 3 kép, rồi tới đây là tới góc vuông. Và các bạn sẽ làm lần lượt như thế đến cuối hàng luôn ha. Đó các bạn, mỗi cạnh của chúng ta là có 3 lần 3 kép nè. Rồi chỗ góc vuông thì chúng ta móc góc vuông, khoảng cách giữa những cái góc vuông và những cái 3 kép là một mũi móc xích. Rồi các bạn móc đến cuối hàng luôn nha. Móc đến cuối hàng các bạn cũng nhớ là móc lên một mũi móc xích ha. Và bây giờ các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc thứ tư của cái phần 4 mũi móc xích đầu tiên của chúng ta nha. Rồi các bạn sẽ trượt mũi, rồi các bạn cắt len luôn đi. Sau đó các bạn kéo cái này lên. Rồi bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh nó lại nè các bạn. Đó, mình làm tới khúc cuối á, mình hãy canh chỉnh ha, để cho nó ra cái hình vuông. Đó các bạn. Như vậy là mình đã hoàn thành rồi ha các bạn. Bây giờ chúng ta giấu len nè, lấy cái kim khâu len ra. Đó các bạn nè, để xuống một cái là nó thành hình vuông liền nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đưa cái cọng len này vô cái kim khâu len nha. Trời ở ngoài nó mưa các bạn, cho nên là hơi ồn một xíu. Các bạn thông cảm cho mình nha. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo nó chặt lại nha. Sau đó là đưa vô cái kim móc ở chỗ chân móc mà chúng ta đã làm cái mũi trượt đó. Các bạn kéo nó xuống phía dưới nè. Rồi bây giờ các bạn lật nó dưới. Các bạn sẽ đâm kim vào cái nhánh này nè. Rồi bây giờ các bạn sẽ đưa nó qua đây để tạo cái nút thắt nha. Rồi sau đó là các bạn sẽ đưa nó xuống phía dưới này. Rồi đưa nó vô trong đây, vô trong mấy cái chân móc này nè. Rồi để bên nha. Cái chỗ này hồi nãy chúng ta tạo mũi móc đơn đó, chúng ta cũng phải giấu nữa nha.
Rồi sau đó là chúng ta sẽ đưa nó lên chỗ trên này, sau đó là đưa nó qua bên cái nhánh bên đây nha. Sau đó là đưa nó vô phía trong. Rồi cái chỗ màu trắng này là chỗ chúng ta cắt len của cái phần hoa đó, giờ chúng ta cũng phải giấu cho kỹ nha. Rồi các bạn sẽ đưa nó vô trong những cái chân móc màu trắng này. Rồi tới cái phần màu vàng này nè các bạn, cái phần mà vòng tròn đó, các bạn kéo nó lại lần nữa ha. Rồi các bạn sẽ đưa vô kim, rồi các bạn đưa nó vô chân móc màu vàng nè, rồi các bạn kéo nó ra. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ canh chỉnh lại một lần nữa, rồi chúng ta cắt toàn bộ cái cọng len này nha. Đó, các bạn sẽ cắt toàn bộ nó đi. Rồi như vậy là mình đã hoàn thành cái việc giấu len cũng như là canh chỉnh lại cái form. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa cúc mà làm hình vuông này nha các bạn. Nếu mà các bạn yêu thích các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu ô vuông hoa cúc này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.